Rồi vậy là mình coi những cái ron này đâu bạn? Làm sao mình biết là cái con nào nó đang nắm ron gì? Giờ có chỗ nào vô coi mấy cái ron này không? Giờ mình vô AD mình coi thì mình có thấy được mấy cái ron ở cấp độ forest không? Dù mình vô domain này mình coi ha. Dù mình vô cái thằng operator master ron này mình coi này đó, thì mình thấy cũng chỉ có 3 ron ở cấp độ domain thôi phải không? Một cái ron RD, một cái ron BDC, một cái ron rất hết trơn. Nhưng mà ở cái ron ở cấp độ là forest á thì mình không thấy cái domain name master ron với Sima, mình không thấy ha. Vậy làm sao mình coi được hai cái ron đó? Ai đang nắm giữ? Ai đang giữ hai cái ron đó? Để con này là con forest root phải không? Mà mình vô mình coi mình thấy có 3 ron, đúng ra mình phải thấy 5 ron như vậy. Vậy làm sao để mình coi được cái ron ở cấp độ forest? Cái này mình đang coi ở cấp độ gì? Domain wide. Rồi, con này là BC có rồi, nhưng mà con này có chưa? Chưa. Con này là một cái con server bình thường, ví dụ đây là đang là con server 2 ha. Rồi mình cần nâng nó lên ha. Bây giờ phải deploy một con server thường đi để mình nâng nó lên. Rồi sau đó là con ADC nó phải cho vô con DC thì mình mới nâng nó lên được. Nó giống như một cái con server thường, phải cho vô domain này vậy, không bạn? Rồi sau đó mình mới nâng nó lên ha. Rồi bây giờ mình tạo con mới nữa nha. Con này mình đặt là con ADC đi ha. Con này đặt tên là ADC đi nha. Này chắc để 8 ghi cài cho nhanh ha. Cứ xài nát đi rồi mình đổi lại Vimnet sau ha. Từ từ mình đổi lại. Tại nãy cái con này mình cũng đang xài Vimnet 3. Cứ để nát để mình cài thôi. Rồi chắc lấy 60 GB cũng được rồi ha. Rồi bây giờ mình gắn ISO vô để mình cài thôi. Rồi cài vô thôi. Rồi sau đó mình ba cái ron này là con nào đang nắm giữ? Cái con DC1 của mình đang nắm giữ đúng không? Con ADC không có nắm giữ ron này nha. Con ADC chưa nắm ha. Thấy không? Rồi nhưng mà con BC đang nắm. Cái ron ở cấp độ là forest á thì các bạn phải chạy cái lệnh này nè ha. Các bạn phải chạy lệnh là red 32 Sima management ha. Phải chạy cái lệnh này để nó cho mình coi nha, chứ không phải tự nhiên mình muốn coi là mình coi đâu nha. Đây mình sẽ chạy lên này ha, red. Rồi giờ mình chạy thử lên này nha. Tại nếu mình không coi được thì mình không biết con nào đang nắm giữ thì mình rất là khó chuyển, như không? Red 32. Rồi cái lệnh rất là khó nhớ. Rồi để nó đăng ký cái lệnh này vô ha. Con DC á, mình chạy lại cái lệnh MMC. Rồi mình snap in lại. Thì giờ mình sẽ thấy có một cái mới xuất hiện, đó là cái Artillery Sima. Cái này mặc định nãy không có nha, mặc định nó không có. Rồi mình ép vô. Rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ thấy được cái cấp độ Sima chỗ này. Thì giờ mình vô đây mình coi Operation Masteron thì mình thấy là hiện tại là cái Sima Masteron nè là con nào đang nắm giữ, cũng là con DC1 đang nắm giữ phải không? Đúng không? Chờ nó cài xong ha.
tức là phải nó vô thì mình biết cái con nào đang nắm giữ, thì cái con DC1 nó đang nắm giữ hai cái ron đó luôn. Hồi nãy 3 ron, bây giờ 2 ron nữa là 5 ron phải không? Đều là con DC1 nắm hết ha. Rồi sau này mình xây dựng thêm một con nữa là con tri domain với con trai domain nữa ha. Rồi nó có con read only domain nữa, nó có nhiều con lắm. Mình cố gắng là mình xây dựng ra một cái forest chắc là cũng 4-5 con nha. Mình muốn ra được cái tri thì ít nhất phải mấy con chứ, không bạn? Cái này mới con ADC, còn con tri với con gì nữa, với con trai nữa không? Rồi, ok. Rồi, cài qua tool rồi vô luôn ha, cho nó bung đầy lên cho mình. Rồi phải cho domain con này luôn nha, đặt IP rồi chỏ DNS. Dĩ nhiên cái con IDC này phải chỏ DNS về con DC của mình không? Để mình cho domain vô ha. Rồi, nhưng mà trước tiên cài cái VMware tool vô trước đi để mình dễ làm việc. Cài VMware tool vô. Rồi. Cái con này đổi lại là ADC 1 luôn nha, cho nó đồng bộ. ADC 1 rồi ADC 1. Đây. Đây, chịu khó đổi tên máy lại. Trên cái tên máy lại. Con này mình đặt tên là con ADC1. Rồi. Nhưng giờ phải cho domain rồi mới cài được. Giờ tôi phải chuyển về Vimnet luôn. Chuyển về Vimnet luôn. Rồi phải đặt IP cho nó cùng Vimnet. Tại con DC tôi đang xài Vimnet 3 thì con này tôi cũng xài Vimnet 3 luôn. Rồi, bây giờ con này mình đặt IP rồi mình cho thôi. Con này mình đặt IP cho nó cùng lớp mạng thôi ha. Con này mình là 192.168.2. Con kia nãy là như là 219 không? Con DC mình là nhiêu ta? Con này là 219, chắc con này mình đặt ở 129 không? Chắc mình đặt là 130 đi ha. Con này chắc đặt 130 đi. 192.168.2.1. Cái này phải chỏ về con DC nha, chỏ về con DC nha. 192.168.2.129. Chắc là mình tắt IP version 6 đi, mình không xài, mình tắt IP version 6 đi. Rồi mình tắt firewall luôn đi nha. Rồi, rút lại cái rồi bắt đầu mình cho vô nha. Rồi, chuẩn bị có con IC rồi. Giờ binh thử coi nó thông về con BDC chưa. Cái này nó mới có tên thôi chứ nó chưa là con IDC đâu nha. Bên 192.168.2.129 là tôi binh về con DC1 nha. Rồi, bên thông rồi các bạn.
Vậy là về mặt vật lý là nó đã thông rồi phải không? Đây, giờ đứng ở coi IC mình cho Lumen. Rồi, nó đang là quạt rút. Quạt rút thì mình không xài được nha, mình phải chuyển qua Lumen. Lumen mình đây là đơm 1 chấm gì đây? Số cô cho vô administrator password. Đây là con web mà có không là con chính nó còn không bạn web nó ổn kể đó. Rồi. Vô chưa? Rồi, con này vô domain nào không? Con này vô domain rồi. Add trên con IDC nha. Mình vô cái server manager mình add run vô. Mình làm chỉ con 2019 2022 đều vậy thôi nha. Rồi. Rồi, mình sẽ add cái run AD vô ha. ADDS vô nha. Rồi vô. Rồi. Net. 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 Rồi. Rồi. Cố gắng bữa nay là mình dựng được con IDC, rồi từ từ hôm sau mình sẽ học cách chuyển quyền và giật quyền ha. Chuyển quyền thì dễ chứ giật quyền sẽ có. Giật quyền gõ tới gần 40 lịch là. Rồi, do đó là giờ mình sẽ nâng cấp lên ha. Có một remote đây mình nâng lên nha. Rồi, giờ chọn cái thằng nào. Rồi, vậy đây mình là phải cùng domain controller ha. Rồi. Rồi. Bạn phải có một cái account. Rồi. Administrator. Password. Rồi, net. Mình thấy là nó có logo catalog phải không? Mặc định nó sẽ có default first name, tức là đầu tiên nó sẽ tạo ra một cái site. Rồi. Password này, password để restore nha, chứ không phải password để đăng nhập vô nha. Nó có một cái default first name nha. Default first name là cái site mặc định ha. Từ từ mình sẽ nói từ từ mình sẽ nói tới cái size sao. Rồi. Rồi, nó hỏi có intron mấy cái này vô không thì chắc là mình không cần phải không? Chắc là không cần ha. Rồi. Mình cho nó vô con này ha. Rồi, net. Rồi, đây là thông tin gì để dùng lưu cái cơ sở liệu về ADDS thôi. Đây là đường dẫn của nó ha. Cái này lưu database này lưu log phải không? Còn đây là thư chia sẻ tài nguyên. Chia sẻ tài nguyên. Rồi, net. Rồi, chờ nó build cho mình thôi. Nó build chắc cũng khá lâu á. Chờ nó build cho mình. Rồi, chúng thôi. Rồi, vậy tới đây là con này nó đã cho vô domain và con này nó đang đóng vai trò là gì bạn? Nó đang đóng vai trò là ADC phải không? Nhưng mà con này có role nào không? Làm sao biết không? Phải vô xem phải không? Phải không? Rồi, vậy để xem thì mình vô cái AD user computer phải không bạn? Đúng không? Rồi, coi ở cấp độ domain thì chỉ cần là bấm vô domain rồi chọn Operation Master Role đây thôi. Thì mình thấy là ba cái role này ai đang nắm giữ? DC1 đang nắm giữ. Phải không? Đó. Master nè, Operation Master toàn DC1 nắm giữ mà. Phải không? Con ADC1 mình đâu có nắm giữ đâu. Rồi, để coi ở cấp độ Forest thì làm sao? Chạy lên gì? Red SVR32 phải không? Rồi sao là gì? Sima MGMT phải không? Phải không? Rồi.
Rồi sau đó chạy MC S nó bao nhiêu không? S nó bao nhiêu? S cái Sigma vô đúng chưa? Phải không? S cái AD Sigma vô. Rồi, vậy vô cái AD Sigma này mình coi cái master roll chỗ này. Thì mình thấy là hai cái master roll còn lại là ai đây nắm giữ luôn? Cũng DC1 luôn. Vậy tóm lại coi ADC không có roll nào chứ. Không có roll nào hết không? Đúng không? Phải không bạn? Cái vấn đề là giờ hiện tại là cái con ADC không có roll nào hết. Vậy làm sao nó quản lý được? Rồi, vậy có hai cách. Chỉ có hai cách thôi. Đó là cái con DC trao 5 cái roll nó lại cho con ADC thì mọi chuyện dễ dàng. Phải không? Nhưng nếu mà cái con DC nó chết bắt nó kỳ tử thì hơi nguy hiểm hơn. Lúc đó là cái con ADC là phải tự đi để làm sao là giật được 5 cái roll đó về mình. Phải không bạn? Mà không phải giật dễ đâu nha. Ít nhất mình cũng gõ gần 60 lệnh á. Gõ command line á, nó mới lên được thành cái con DC. Và chỗ này là mới là cái chỗ ăn tiền nè ha. Chứ nếu mà trao dễ quá thì người ta làm luôn rồi. Phải không? Đâu cần nhờ mình làm cái gì. Đúng rồi, dù con server nó chết ngang nó mới kêu mình lại mình làm chứ. Nhưng nếu mà nó còn sống nó chuyển qua mình đâu còn gì đâu làm. Rồi, vậy tới đây mình đã biết được 5 cái roll nó nằm đâu rồi vậy. Đúng không? Bây giờ khi mình lên coi ADC xong nó có một cái là cái DNS nó chỏ bị sai đó. Thường khi mình nâng lên xong là cái card mẹo mình nó sẽ bị chỏ sai DNS. Thì các bạn phải vô các bạn chỏ lại. Về con nào đây? Ồ, nó giữ nguyên hả? Đỡ quá phải không? Nếu mà nó giữ nguyên thì nếu nó trở về 127 thì các bạn phải bỏ ra nha. Bỏ mấy cái 127 ra nha. Mình phải chở về con 129 là con DC của mình đó. Rồi, vậy giờ coi ADC làm nhiệm vụ gì đây? Cài lên để làm gì? Backup. Vậy mình nói á, là cái con DC á, khi mình tạo một user ở DC thì nó có qua DC không? Rồi, giờ mình sẽ vô cái chỗ này. Các bạn lên cái con server mình đó, nó có một cái menu nữa. Đó là ở cấp độ size ha. Ở cấp độ size. Active size service nha. Rồi, để mình khảo sát cái size. Từ hôm giờ mình làm nhiều với Active User and Computer rồi phải không? Ở cấp độ size. Này. Load hơi chậm hơn. Rồi, ở size đó thì default size thì mình thấy có hai con phải không bạn? Một con DC, con ADC đúng không? Đúng không? Dĩ nhiên là trên con DC mình cũng thấy tương tự vậy phải không? Trên con DC mình cũng sẽ thấy tương tự phải không bạn? Rồi, trên con DC. Giờ lên con DC coi thử nha. Mình vô cái Active Directory Size and Service. Rồi, mình xem. Thì mình thấy là trong default size của mình á, default first sign in của mình á, nó cũng có DC và ADC. Hai con đúng chưa? Em nói là ADC là backup của DC phải không? Bây giờ mình phải test thử. Rồi, bây giờ mình sẽ vô cái con DC. Chắc là đổi tên lại là BDC đi, cho nó dễ hình dung hơn ha. Tại giờ nó là BDC đây, phải không? Rồi tôi đổi cái tên máy luôn cho nó dễ nhìn nha. Con này gọi là BDC1 nha. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo user phải không bạn? Đây, tôi tạo ra user 1. Rồi, khi mình tạo ra user 1 thì trên con ADC có user 1 không? Mới vừa tạo ra user 1. Thì trên ADC có không bạn? Ủa, nó là backup rồi tại sao nó không có?
Có không bạn? Đây có nè. Phải không? Có mà. Ủa sao tự nhiên bên đây có HCM rồi có Hòa Nội luôn ta? Có phải nó đồng bộ qua phải không? Nó là IDC mà, backup mà, thì bên hàng kia có là nó là sao? Nó đồng bộ qua đúng chưa? Phải không? Nó đang đồng bộ qua cho mình ha. Rồi, vậy tới đây mình thấy là nó đã đồng bộ qua cho mình rồi, mình tạo gì đó có. Vấn đề mình làm ngược lại coi. Nếu mà mình tạo ở ADC thì DC có không? Giờ tạo thử nha, giờ tạo user 2 nha, đứng ở ADC tạo nha. Tạo user 2 nha. Vậy tạo user 2 ở ADC. Thì DC có không? BDC có không? Tạo user ADC thì BDC có không? User 2 đang ở ADC có nha. BDC có không bạn? Có user 2 không? Không thấy. Ủa vậy nó backup là ở DC cũng có mà nó có hả? Mà trong khi Masteron đang nằm đâu? Masteron đang nằm ở bên kia hết mà. Ở con IC đâu có giữ gì đâu. Có, nhưng mà chừng nào mới có? Dĩ nhiên nó phải có thời gian, nhưng mà muốn có liền. Muốn có liền thì mình phải tự đi đồng bộ bằng tay phải không? Còn không nó phải có một cái thời gian và nó mới đồng bộ ngược về. Chứ từ con trên mình tạo xuống thì nó dễ, nhưng mà còn từ con dưới đây mình muốn đồng bộ lên thì nó phải có thời gian ha. Thường là nó phải bao nhiêu phút á nó mới đồng bộ lên. Còn nếu mình muốn làm gấp thì mình phải tự đi đồng bộ. Con BDC của mình á, các bạn phải vô cái chỗ size đó để mình đồng bộ giữa hai size ha. Mình đồng bộ giữa hai size. Rồi mình mở cái chức năng size này lên nè. Rồi mình vô đây. Mình mở cái con ADC ra. Đó thì trong con ADC chỗ này nó có cái mục là auto generate nè, thì mình chọn reset now ha, tức là mình tự mình chủ động mình đồng bộ với con ADC. Hiểu không? Rồi, đồng bộ ha. Rồi, nó báo thành công không bạn? Phải không? Để cho nó đồng bộ, giống như mình ra lệnh cho nó làm sớm đi đó, cái chuyện đồng bộ làm sớm tôi như vậy. Chứ không thôi nó phải đúng giờ rồi nó mới làm đồng bộ. Rồi, thì mình coi nó có chưa? Vô lại coi nó có chưa? Sau khi mình làm thao tác đồng bộ thì vô lại cái ADC thì mình coi có cái user 2 chưa. Đây có rồi nè, có user 2 không bạn? Chứ không thôi là nó bao nhiêu phút nó mới qua đó, chứ không phải tự nhiên nó qua liền đâu, mình phải chờ thời gian nó mới qua. Rồi làm sao biết bao nhiêu phút nó qua bạn? Còn nếu mà nó không qua nữa nha, nếu nó không qua nữa thì bạn phải tóm tại cái dụng net on này lại nha. Trong một số trường hợp là nó bị lỗi đồng bộ, nhiều khi nó cũng không qua, điều đó bạn phải tóm tại cái dụng net on trong cái switch của mình lại thì nó mới qua nha. Rồi nhiều khi nó cũng sẽ có trường hợp nó bị trục trặc. Mình vô ngay chỗ cái intersite căn bọt á, tức là cái giao thức để nối giữa hai site với nhau á, thì nó có cái IP. Thì trong cái IP nó có cái default IP silent ha. Đây là cái giao thức nó nối giữa hai cái site lại nhau thôi. Thì trong cái giao thức này nó có cái thông số để cho mình chỉnh ha, là cái reset mỗi 180 phút ha. Nó 180 phút nó mới đồng bộ qua, chứ không phải tự nhiên nó đồng bộ qua nha. Ủa tại sao người ta chỉnh lâu dữ vậy ta? Đúng rồi, internet mà không lẽ mình để 1 phút đồng bộ, trời ơi, nó làm nghẽn đường truyền luôn à. Mình phải để vài tiếng mới cập nhật từ con kia về con này một lần. Nếu người ta để đây là mặc định 3 tiếng, do đó nãy mình tạo mình thấy là nhiều khi tạo ADC nhưng mà trên DC đâu có đâu. Còn nãy mình đồng bộ là do mình chủ động mình làm, hiểu không? Mình chủ động mình làm ha. Chứ mặc định thì cái thời gian này nó để là đây là 180 phút. Rồi, còn cái việc đồng bộ dựa những cái sai thì từ từ mình sẽ nói sao. Rồi tạo subnet như nào thì mình sẽ có cái bài làm việc với sai sao ha. Rồi, vậy tới đây là con ADC hoạt động ok chưa bạn? Ok ha. Rồi, nhưng mà nếu con DC nó chết là con ADC là hơi nguy hiểm thôi. Giờ làm sao cướp quyền được? Vì hiện tại là con ADC không có quyền nào hết, không có 5 Masteron. Vậy nếu con DC mà còn sống thì ok nha. Bây giờ không tin đó, bạn tắt cái con BDC đi là con ADC nó bị treo liền, tại không có RON.
Thử đi, tại nó đâu có RON đâu. Bây giờ giả sử nha, mình đang đứng trên con DC nha, mình vô mình tắt cái card mạng đó thôi để mình test đi, mình sẽ thấy cái chuyện đó. Tắt chi, không muốn lại. Vậy tới đây là nó ngắt mạng rồi không bạn? Vậy kể như con này chết không? Không cho bay được. Vậy con này tạo user theo bạn là được không? Con này tạo user được không bạn? Tạo được không? Được không? Chắc không? Vì nguyên tắc tạo user thì phải lưu về schema chứ. Vậy thông tin này lưu về đâu? Đâu có cái RON nào lấy gì lưu. Tại thông tin của người dùng phải lưu về schema data đúng không? Phải không? Vậy lưu về đâu? Không có RON nào lấy gì lưu. Chỗ nào? Tức là nó vẫn có nhưng mà nó không có lưu lại. Lưu được cái gì? Đó. Bạn thấy nó sẽ bị treo luôn ha. Đâu có chỗ nào đâu mình lưu. Đâu có tạo đối tượng được, nó đâu có quản lý đối tượng đâu mà tạo được. Đó giờ coi IDC là vô dụng ha. Nếu mà con kia chết. Nói chung không có tạo được. Vì đâu có quản lý được đâu mà tạo. Nó tạo nhưng mà thế là nó đồng bộ về con, nó chứa về con DC hết à. Ý nói là cái con này dựng lên để sẵn đó thôi, để lỡ con kia chết là cướp quyền chứ chưa. Dựng sẵn vậy đó đó. Khi nào chờ kia chết có quyền, hoặc khi nào coi kia hứng nó giao quyền cho mình thì mình lúc đó mình tạo được. Hiểu không? Chứ giờ hiện tại mình làm thì cái thông tin user này nó không có lưu được trên con kia thì kiểu như cái user này không có đăng nhập vô đâu nữa hết. Nó không đăng nhập vô domain nào được hết. Hiểu không bạn? Vấn đề là không ai quản lý user này thì user này không đăng nhập vô đâu được hết. Nói chung là không xài được luôn. Mình thấy vậy thôi chứ không xài được user này ha. Và giờ mình thấy là giờ nó giống như nó bị treo luôn rồi đó. Nó không đồng bộ được là kiểu như bạn thấy giờ cái máy này giống như bạn bấm vô đâu nó cũng treo hết. Bấm vô đâu nó cũng bị treo. Nó giống như giờ nó đơ rồi đó, thấy chưa? Nó treo luôn. Không ai quản lý nó. Giờ không đi đâu được hết, treo luôn ha. Làm gì cũng sẽ bị treo vậy.